giọt buồn nào rơi trên chốn ga. Sầu theo gió mưa dần dần khắp trời, lòng nghe thương thương nhớ nhớ xa vời. Mai một chia xa ôi vàng hương đời, đường về mong cô quá xa, sẽ không bao giờ gặp người. Tình thôi cũng xa từ giọt buồn nào rơi trên chốn cao, sầu theo gió mưa dần dần khắp trời, lòng ta thương ta biết mấy cho vừa. Ôi gió mưa về A Khắc Tiên Kiều, anh Chu Sa. Tại sao em khóc? Họ đã đi rồi. Họ đã đi rồi mà họ là ai? Tại sao em khóc? Em không biết tại sao nữa. Có lẽ là em đã yêu rồi. Em đã yêu à? Mà người ấy là ai? Một người xa lạ mà em mới gặp lần đầu. Em đã yêu một người xa lạ. Thôi, tôi hết rồi. Chú Sa, anh làm sao vậy? Em yêu là có tội phải không anh? Không, yêu nhau không bao giờ có tội. Nhưng anh chỉ muốn nói với em một điều mà từ bấy lâu nay anh ôm ấp mãi trong. Mà giờ đây đã muộn màng rồi, anh có còn gì nữa đâu để nhớ thương kỷ niệm trong đời. Mình đã trong tuổi còn thơ ấu hồn nhiên, để tạo những một thiên đường, một thiên đường đầy hoa thơm. Lời anh nói ra em đâu hiểu được gì. Anh đã buồn đã khổ vì ai già từ bao lâu rồi. Cho đến ngày hôm nay, đã từ lâu anh muốn nói một điều quan trọng, nhưng vẫn lặng tâm theo ngày tháng lạnh lùng. Anh muốn nói với một người nỗi đau sầu gì yêu. Cũng như anh em là kẻ ngại chinh phạt đêm ngủ trên yên ngựa, vào hiểm xa nguy chưa bao giờ biết sợ. Sao bỗng nhiên nghe lạnh cả tâm hồn.
thề nguyện ước tóc. Không, người ta vẫn hững hờ và xem em như kẻ lạ người xa. Kẻ mình yêu lại hững hờ xa lạ thì còn niềm gì đau đớn nào hơn. Gần gũi tất cả mà như dạng lý quan xa, tình khâm đến nên tình tình tuyệt vọng. Tóc mây hoàng hoài bay trong cho lòng như lòng của em đang báo động tới bờ. Tiên Kiều ơi chiều nay sao bỗng nhiên anh lo sợ, như anh đánh mất một cái gì cao quý nhất. Nếu một mai giữa xa trường anh gục chết, biết ai là người đắp mộ cho anh. Anh Chu Sa, anh nói gì lạ vậy? Tiên Kiều, anh không thản nhiên làm đau khổ. Anh không thể tiếp tục câm nín để mất em. Anh sẽ nói là anh đã yêu em. Hả? Yêu em ruột của anh? Anh điên rồi, anh điên rồi phải không? Phải. Anh đã điên mười mấy năm qua, những lối yêu em mà chưa một lần nào dám nói. Để tới hôm nay không còn gì nữa cả, khi đã dẫm chân lên coi xóa một thiên đường. Giấc mơ xưa nay chỉ còn lại đống cỏ tàn, anh không biết phải làm gì hơn nữa, nên chỉ cầu mong cho mình chết một mình. Trời ơi, một giọt tiếng kêu hùng đã từng ngang dọc, vậy mà giờ này phải khổ lý gì? Anh nói ra đây lòng thầm kinh, rồi thiên thu anh cầm lính nghe lời. Trời ơi, tại sao một tình yêu tội lỗi, yêu một đứa em máu thịt tình thâm. A Khắc Chu Sa, anh điên rồi, anh điên rồi phải không? Tiên Kiều ơi, mười mấy năm qua cha già anh đã giấu cho em một sự thật. Anh với em không cùng chung máu thịt, và tên em không phải là A Khắc Thiên Kiều. Anh Chu Sa, vậy là sao anh? Em là đứa con nuôi mà cha thương mới yêu nhiều. 17 năm trước cha cứu em trên sông Hoàng Hà sông dày, gần gũi bao ngày anh đã mất một tình yêu. Em cứ vô tình anh đau xót biết bao nhiêu, anh muốn gào to lên rằng anh yêu em tha thiết. Vì giữa chúng ta đâu cùng chung máu huyết, từ thuở sơ sinh đã khác biệt cõi nguồn. Vâng, xin hát.